Nên nãy chắc mà con có hơi có trong đây không? Cái mà con hơi bị đã. Không không. Được rồi. Ừ. Năm lẹ nhanh hơn con luôn á. Không có để cho mình cái nó mỗi trường cứ bình thường em sao? Cho mà hai đứa mình nhanh đẩy. Con nhanh chút chị nha. Không phải mẹ không ăn mà con chặt cơm đưa ăn là con nhanh lắm. Đậu uống gì vậy? Muốn uống là Sữa. đậu chanh. Đậu nành. Con ăn vỡ. Mẹ nha chậm thôi. Không là bị mắc cổ quá. Mà chậm quá là sẽ bị mua sao? Nha chậm thôi. Bây giờ ăn thì sao? Trong đừng á, trong đừng á. Tình thịt này nữa hả? Hồi nãy con hút phượt mà cái nước văng lên trời luôn. Con ăn bún con nhanh hết rồi nè. Con thích ăn hết bún rồi đó. Nên con ăn rồi hết rồi nè.